Hi, xin chào cả nhà thân yêu đã đến với kênh Trọng Nhân Fit. Đây là em HP của bút 430G3. Thời gian bây giờ cũng không còn sớm nha cả nhà. Bây giờ cũng 12 giờ đêm rồi. Mình sẽ tiến hành mình kiểm tra cái máy này nha. Sẽ cấp nguồn vào và xem máy ăn dòng là 0.1, 0.17, 0.30, 0.31. Cái này vấn đề là chắc do sạc pin này. Giờ mình sẽ rút nguồn ra. Mình lấy pin ra ha. Cấp nguồn vào, nguồn thử. Rồi, máy vẫn ăn dòng 0.01, vẫn đứng yên, kích nguồn không tác dụng. Bây giờ mình sẽ tiến hành tháo máy ra kiểm tra. Cái máy này là cũng của ông bạn kỹ thuật của mình, cũng anh em kỹ thuật. Máy thì sáng giờ bị khách dí quá trời, điện mình cũng 5-6 phút rồi mà mình nhận cũng chưa có làm kịp. Bây giờ tối cũng tranh thủ làm cho bạn bè để mời có trả lời cho khách. Này cũng là bạn Chí Cốt, anh em kỹ thuật ngày xưa cũng làm chung với mình rồi thời 2007, làm chung công ty chung với mình. Thời đó đâu phải là kỹ thuật đâu, gọi thời đó là gọi là xe ôm. Bán bộ máy tính là thời xưa là màn hình đâu phải LCD đâu, màn hình là CRT đó. Họ mua bộ máy tính tặng thêm cái bàn nữa. Nếu bạn nào ở miền Tây nhớ cái thời điểm đó là nó, các bạn chắc bạn nhớ. Ồ, máy này sao ốc tùm lum hết và thiếu ốc rồi nè. Mỗi lần đi bán bộ máy là tặng thêm cái bàn, giao khắp tỉnh miền Tây luôn, ở đâu cũng đi giao hết. Xài là xài đĩa CD. Hồi đó anh em nào cái bóp đĩa mà dày là anh em đó là gồ nhất đó. Như thời mình là chọc là kêu là xe ôm không mà chứ không phải IT. Chở đồ gì mà chở quá trời. Cái này có khả năng là bị hư chân đế ốc rồi. Thử bên đây như thế nào. Đã ra ốc bằng phím đã tháo. Đây còn mình xem dưới đây có ốc không. Có. Tiến hành mình sẽ lấy bàn phím lên. Bạn bè làm chung ngày xưa chơi thân lắm, bây giờ cũng là 17-18 năm gì rồi, tới giờ vẫn còn chơi chung với nhau. Này, ốc toàn bộ mặt này mình tháo ra hết nè. Sẽ tháo cáp, tháo toàn bộ cáp hết. Máy này ốc tùm lum hết thế. Đây còn cáp lo với cáp dắt nguồn nè. Đây sẽ tháo cho cáp lo luôn. Ôi cứng thế. Đã ra. Giờ mình sẽ tách cái mặt đê ra. Còn anh Thành lấy cái mặt C ra. Đây, máy này mình đã từng có sửa rồi. Hồi tháng 3 năm 24. Bây giờ bị vấn đề gì đây? Ô. Rồi em thấy rồi. Cái này không phải là do mình sửa tệ nha. Đây cả nhà cùng xem vấn đề cùng em. Máy vào nước ha. Nước đây còn nhóc chân nè. Nè còn nè. Đây nè. Rồi để em chụp hình để em lưu lại để mời báo cho bạn ha. Máy bị vô nước nha, chứ không phải là máy này do em sửa tệ nha. Giờ mình sẽ tiến hành mình tháo men ra mình kiểm tra ha, có nước có vô tới cái đầu nào. Dắt nguồn
tháo ra luôn. Dắt cáp màn hình, dắt sạc pin. Quá trời. Ủa, nước này nước gì nó xanh xanh mà nó gít lắm cả nhà, gít chịch à. Em nói cái này có cái gì thì mong cả nhà bỏ qua giùm em nha, chứ em thấy đa phần mà máy mà gửi mà hối mà liên tục á là lúc nào máy cũng có vấn đề hết. Mà nhiều khi khách xài có vấn đề đó, như vấn đề vô nước nè, là không bao giờ nói, và tới mình sửa rồi phát hiện thì mới nói, không bao giờ nói trước hay gì để cho anh em kỹ thuật ta biết xử lý. Ví dụ máy vô nước thì khách hàng không biết tháo pin thì nói cái lúc mà gửi kỹ thuật sửa đó, kỹ thuật nhận đó, thì kỹ thuật người ta sẽ biết, người ta sẽ tháo pin ra liền. Ồ, cái này giấu cho xì chắc được rồi sửa. Vô nước còn nhiều ha. Rồi, sẽ để cái bề mặt cụm này sang một bên. Sẽ gỡ cái miếng keo cách điện này ra xem như thế nào. Còn đọng nước ha. Quá luôn, quá luôn. Dịch dịch. Vô nước con EO quản lý nguồn quá nhiều nè. DC nguồn nè, DC nguồn nè. Và trước tiên là em sẽ vệ sinh cái men này liền. Cái mặt bên đây có vấn đề gì không? Sẽ mở ra luôn, mở tản nhiệt ra. Mở M2 ra luôn. Phải gỡ gạt wifi luôn rồi. Bên đây thì không vấn đề gì hết. Bây giờ em sẽ vệ sinh toàn bộ những cái chỗ mà vô nước xem như thế nào ha. Vệ sinh cái tay em luôn, dính quá gít. Em cũng vệ sinh bên đây luôn. Em sẽ tháo cái ốc bắt bằng lề nè, để em lấy cái dắt nguồn ra để em thử. Mở ốc ra, lấy cái dắt nguồn, giờ lấy cái men sẽ gắn cái dắt nguồn vào để mình đo nguồn và kiểm tra xem vấn đề nó tới đâu. Sau đó em sẽ cấp nguồn vào, đèn sáng rồi tắt và nhận có nguồn ha. Giờ em sẽ đo cái chân kích nguồn thử coi, có 2V3, kích nguồn thử. Ok, máy ăn dòng cả nhà ơi, máy ăn dòng, máy ăn dòng.
Sẽ rút nguồn ra, sợ CPU nóng, tại lý do em gỡ cái tản nhiệt rồi. Em sẽ cấp nguồn lại và em đo nhanh tất cả các nguồn nha. Sẽ kích nguồn. Đây nguồn Win 8 này đã mở rồi. Em sẽ đo nguồn này, nguồn RAM nè. Nguồn RAM có một Win 37, một Win 1, nguồn CPU có, nguồn CPU có, GFX có. Vậy là máy đã hoạt động rồi cả nhà ơi. Vậy là nguyên nhân là do ban đầu nước nó ngấm vào cái chân IC này và bên cái chân của con IC bên đây, nó làm cái nó dẫn điện, nó làm giống như là nó chạm chập các chân tín hiệu đó, nên nó không có hoạt động được. Sau khi mình đã vệ sinh, mình tẩy mạch hết rồi, những cái nước sạch sẽ hết, thì giờ cái con này nó đã hoạt động là bình thường. Hiện tại là mình thấy khả năng là vậy là không có lỗi nha. Nguyên nhân có thể là nó bị nước vào và dẫn điện, nó làm bị lỗi những cái chân tín hiệu này, không hoạt động được. Vậy là rất may mắn cho em này, vào nước nhưng mà không hư. Sẵn đây mình kiểm tra pin CMOS nó còn luôn không. Còn 3V1, còn 3V18, vậy là đạt chuẩn. Ok. Bây giờ mình sẽ gắp lại, mình gắn vào để thử máy xem như thế nào ha. Quá may mắn cho bạn của tôi, khách của bạn tôi chứ. Miếng keo bắt buộc phải gắn nha cả nhà đừng quên nha, nó rất là quan trọng đấy. Keo tản nhiệt thì mình thêm vào một tí keo, cho vào thêm. Để đúng vị trí, sau đó mình sẽ vặn ốc lại. Keo tản nhiệt dính dơ quá, mình sẽ vệ sinh. Do tay mình dính nè, mình cầm nó dính theo trong máy luôn. Cái chân đáy ốc đây, chân này không nhận được nè. Bây giờ mình sẽ tiến hành, mình mở, mình lấy cái chân đáy ốc này ra luôn. Mình sẵn mình làm lại luôn cho hoàn chỉnh. Chân đáy ốc mình đã lấy ra. Giờ mình để men vào đúng vị trí ha. Cáp anten wifi đưa xuống dưới. Lấy những cái cáp này lên, cáp này luôn. Giờ mình sẽ gắn tạm cái cáp màn hình vào trước ha. Sau đó mình sẽ cấp nguồn vào, kích nguồn. Ok, máy còn lên hình cả nhà ơi, quá may mắn, quá may mắn. Sao tới chữ HP nó đứng luôn rồi, sao không thấy nó bút nhảy gì hết. Mình chờ một tí xem như thế nào. Ok, đã load qua được rồi. Nó báo system fan 90b. Do mình đâu có gắn cái quạt tản nhiệt đâu. HP nếu không gắn tản nhiệt, quạt tản nhiệt nó sẽ báo. Thì bây giờ mình sẽ gắp máy lại hoàn chỉnh và mình test thử xem như thế nào thôi. Gắn lại cái dắt nguồn đúng vị trí. Mình sẽ gắn cái bản lề này để vào luôn, và mình sẽ vặn ốc để cố định cái bản lề này trước.
Em sẽ vặn ốc cố định cái men trước nè. Chỉ bên đây luôn. Sau đó em sẽ vệ sinh cái miếng keo ha, cái miếng trên đây là nước là còn đọng nè, sẽ vệ sinh cho sạch sẽ. Miếng keo cách điện này em đã vệ sinh xong, bây giờ em sẽ tiến hành em dán lại như cũ ha, dán lại cho vào đúng vị trí. Tiếp tục em sẽ gắn tất cả các cáp vào, cáp dắt với dắt sạc pin gắn vào luôn. Dắt cáp loa, dắt cáp màn hình. Đây mặt xe nãy nó bị gãy một cái chân đế ốc, giờ em sẽ tiến hành em hàn lại cái chân đế ốc ha. Mặt bên đây còn dính nhóc, quá xả nước luôn. Thế sao bên mặt bàn phím này em kiểm tra không có ta? Để em lại mở thử cái lớp keo này coi. Cái bàn phím này cũng là vừa mới thay nè, thay hồi tháng 5. Mặt bên đây thì mình không thấy nước, ngộ ta. Có thể là vừa vào nước rồi, bàn phím khách thay rồi nhưng mà máy vẫn còn hoạt động được. Hôm nay nó ngấm vào men hay sao đó, nhưng mà nếu mà đâu mà cái vào nước cả tháng thì đây nó cũng đã khô rồi, nhưng đây nước còn rất là nhiều. Thắc mắc nha, mặt này vô nước hơi bị nhiều á, từ trên xuống dưới luôn. Có thấy có vào con chuột hay không đây? Bây giờ mình sẽ tiến hành mình vệ sinh cái mặt này luôn. Lau chùi lại hết. Mình đã vệ sinh hoàn toàn sạch cái mặt bên đây ha. Tiếp tục em sẽ gắn cái fan vào và tẩy nhiệt đây, gắn rắc vào để cái fan vào đúng vị trí. Em coi cái fan này có bị vào nước không? Không có. Kế tiếp bây giờ em sẽ cho cái mặt C vào, ưu tiên các cổng bên đây trước ha, cái cổng VGA, cổng HD nè, xong rồi mình ấn xuống, ấn vào cho các ngàm hết. Hoàn thành. Để đúng vị trí thì chúng ta phá ngàm lại. Cáp kích nguồn gắn vào luôn. Giờ mình sẽ thử máy một lần nữa ha, xem máy này gấp cắt cáp có còn hoạt động hay không. Gắn nguồn vào, kích nguồn, ok lên hình cả nhà ơi. Máy này còn boot hơi lâu, không biết có vấn đề gì không. Đây cái fan mình đã gắn rồi, sao còn báo system fan không biết. Fan đã gắn rồi mà, tắt đi, mở lại xem như thế nào. Ủa sao fan cũng không quay?
Vậy là có vấn đề gì sao? Test kiểm tra cái fan này xem như thế nào, xem có quay hay không. Ok, fan có quay nha cả nhà. Giờ mình sẽ gắn lại cái jack cáp của cái fan. Gắn tạm cái cáp bằng phím vào. Kích nguồn. Đây, mình sẽ enter mình bỏ qua. HB nó cũng thỉnh thoảng nó cũng hay báo vậy. Rồi, vấn đề của cái fan có vấn đề rồi. Cái fan thì vẫn còn hoạt động nhưng mà khiển fan nó không quay nè. Vậy là máy có bệnh nè cả nhà ơi. Hên là hên một phần thôi, hên là một phần cái máy còn lên, còn cái fan thì vẫn không nhúc nhích nãy giờ. Fan không thấy vấn đề gì luôn, không thấy fan, không thấy nó quay luôn. Giờ em sẽ dùng cái USB của em cho vào USB boot xem như thế nào. Còn lúc mà load file cái CPU nóng lên nữa cái quạt nó có quay hay không. Ok, fan quay rồi cả nhà. Thấy không, HD nó thỉnh thoảng bị vậy đó, nó báo fan nhưng thật sự fan nó không hư. Mình enter mình bỏ vài lần thì nó sẽ tự động nó bỏ qua cái lỗi. Giờ fan nó quay dèo dèo, thấy không cả nhà. Fan về tốt rồi. Vậy sau khi mình sử dụng mình gắn vào ổ cứng vào Win á, nó chạy vô Win có tải á, thì làm cho CPU bị nóng, CPU nóng thì cái quạt nó mới khiển. Sẵn vào thì mình sẽ kiểm tra cái bàn phím này luôn, sẽ mở ứng dụng test bàn phím coi. Test phím xem nào. Test keyboard. Ok, khi có lỗi nha cả nhà, rất là nhiều phím không nhận. Rất là nhiều phím không nhận ha. Chỉ nào chữ màu trắng là không nhận đó. Đây cả nhà, chỉ nào chữ màu trắng là không nhận đó. Giờ em sẽ vệ sinh lại cáp xem như thế nào. Nước vào nhiều khi có vấn đề gì không. Dán lại vào. Đây, test lại bàn phím. Sao con chuột nó chạy tung tăng thế. Đó, có khác biệt không cả nhà. Chữ M nhận. Ok, hoàn thành. Phím tốt. Vậy là do cái mạch ở dưới cái chân nè nó bị lỗi, nó dơ, chắc nước nó vào nó ngấm trong đó. Sau khi mình vệ sinh thì nó đã hoạt động tốt. Mình sẽ tắt máy, rút nguồn ra, rút USB của mình ra, chở cáp ra, vệ sinh một lần nữa. Chờ cho cái nước tẩy vệ sinh mạch nè nó khô, mình hãy gắn phím cáp phím vào. Để mình gắn vào thì nó sẽ làm hư những cái chân cáp này hết. Trong thời gian chờ đợi thì mình sẽ vặn ốc nha cả nhà, vặn ốc toàn bộ cho phía cho mặt này hết. Đa số những cái dòng máy này thì xài con ốc lục giác này cả nhà, ốc sau á, cái đầu sau á. Vặn lại toàn bộ ốc như cũ. Ngay chỗ fan này có ốc nè, sẽ vặn ốc của cái fan lại luôn ngay vị trí này.
lúc ban đầu không có thì bây giờ mình cũng dặn luôn. Xong sẽ gắn lại cái jack cáp kích nguồn. Bây giờ mình sẽ gắn lại cáp bàn phím vào ha. Cáp phím vào đúng vị trí, khóa ngàm lại để đúng vị trí rồi ấn vào. Nghe cụp cụp đã tay cả nhà. Thời gian bây giờ là 1 giờ 30 phút rồi. Giờ sẽ dặn tất cả những con ốc của cái máy lại. Kiểm tra mặt này có nước không, lại có. Tiếp tục vệ sinh. Hoàn thành. Gắn nắp lại, vặn ốc, gắn pin vào, test máy, cấp nguồn vào, kích nguồn. Ok, máy còn lên hình nha cả nhà. Nếu video này có hữu ích thì cả nhà nhớ cho mình xin một like nha. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Giờ cái máy này mình sẽ cho test và ngày mai mình sẽ báo cho bạn mình thôi. Tình trạng là máy uống nước. Bây giờ mình sẽ cho cái máy này chạy test thử và mình đi ngủ đây. Bye bye cả nhà.